cho kênh. 5 trời thì mới được lãnh tiền thôi, chứ không có nghĩ là sau 4 tháng như vậy mà mình được lãnh tiền đâu. Và đặc biệt là lúc mà Yến mới làm YouTube thì cái điều kiện của YouTube là để được đủ điều kiện bật kiếm tiền thì mình phải có 1.000 đăng ký cộng với 4.000 giờ xem các bạn. Đó là điều kiện của YouTube để được bật kiếm tiền. Thì đối với Yến thì cái điều kiện đó, cho nên là chỉ trong khoảng sáng hôm sau là có cái anh đó bình luận vô trong cái video của Yến nói là chúc mừng nha, có tiền rồi, có quảng cáo rồi đó. Cái Yến nói trời đâu có được bật đâu mà có quảng cáo anh. Cái anh đó nói có rồi đó, em lên kiểm tra lại đi. Thì mình lên coi lại video thì mình thấy quảng cáo thiệt các bạn, và kiểm tra Gmail thì báo là có bạn được duyệt bật kiếm 10 đô. Thì tới đây thì cũng 2 tuần mới tới, mà khi mà gửi thì gửi đến Yến đợi hoài cũng không thấy, cho nên là Yến đi ra bưu điện luôn. Rồi Yến hỏi anh ơi, anh có gửi cái thư nào mà đến cái chỗ địa chỉ nhà của Yến không á? Thì cái anh đó nói là gửi lại rồi mà không có nhận, cho nên bây giờ trả về. Cái nói trời ơi, cái thư đó gửi đi qua đây tới 2 tuần mới tới, mà bây giờ trả về rồi không biết chừng nào mình mới nhận lại nữa. Cái mình nói với anh đó thôi anh ơi, vậy mai mốt nếu mà có thì anh gọi giùm em vô cái số điện thoại của em giùm đi, tại vì nhiều khi em không có nhà đó. Rồi cái anh đó nói ok, mà phải đợi được Úc mà mình được 99 đô. 21 là YouTube đã phát tiền rồi, nhưng mà do là ở bên bản 21 chứ ở bên đây là 22, tính cái ngày ở bên Mỹ các bạn là 21, cho nên hôm nay 22 tháng 3 2019 thì Yến mới được lãnh tiền và lãnh 101 đô thì các bạn. Vừa rồi thì Yến mặc dù đây chỉ là cái số, bởi vì từ khi mà Yến mới làm YouTube cho đến ngày hôm nay, ngày đầu tiên được nhận đồng lương của YouTube, mặc dù đây chỉ là cái số tiền min tay, số tiền mà tối thiểu YouTube cho mình được rút, nhưng mà đối với Yến đây là một cái niềm vui lớn, một cái điều rất là ý nghĩa đối với Yến, bởi vì bỏ biết bao nhiêu công sức ra thì tới ngày hôm nay mình cũng đã nhận được cái đồng lương đầu tiên từ công việc của mình rồi, cho nên Yến rất là vui mừng. Và một lần nữa Yến xin cảm ơn tất cả cùng Yến trong những video tiếp. Rồi Yến lãnh tiền các bạn. Vừa rồi thì Yến cho nên hôm nay 22 tháng 3 2019 thì Yến mới được lãnh tiền và lãnh 101 đô các bạn.